Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 158 tuần này, chúng ta sẽ bắt đầu với hình ảnh Thạch Hạo bước từng bước tiến lên đỉnh của đàn cổ Chí Tôn, mặc cho năng lượng không ngừng đè ép. Thế nhưng, đến khi Thạch Hạo đến gần trung tâm, đàn cổ Chí Tôn bỗng nhiên rung động. Sau đó, từ trung tâm, một tấm bia đá khổng lồ dần hiện ra. Không lâu sau, tấm bia kia đã liền hiện ra giữa đất trời đứng sừng sững ở giữa không trung, tỏa ra ánh hào quang sáng chói. Nhìn nó, Thạch Hạo lặng yên suy nghĩ một hồi, bàn tay khẽ động, một luồng ánh sáng tỏa ra, anh ấy liền đánh thẳng nó vào bia đá. Nhất thời, khi công kích đánh vào, một chữ tội khổng lồ lập tức hiện ra đứng sừng sững ở giữa trời, ánh vàng cùng mây đen tràn ngập nơi này. Ở phía dưới, nhìn chữ tội xuất hiện, mọi người kinh ngạc, họ không tưởng tượng được Thạch Hạo lại lấy chữ tội để khắc lên bia đá. Còn Thạch Hạo nhìn xuống dưới, thanh âm vang lên nói, chữ tội này chính là vinh quang, đây là công lao và cũng chính là huy hoàng. Dứt lời, khi Thạch Hạo xoay người lại cũng là lúc bia đá kia dần chìm xuống mặt đất. Từ trên cao, một luồng ánh sáng vàng chiếu xuống. Ở giữa trung tâm của đàn cổ, nơi luồng ánh sáng vàng lóe lên, bất chợt xuất hiện một cái bát tỏa ra màu vàng rực rỡ. Nắm chặt tay, Thạch Hạo liền chuyển động và bước từng bước về phía trung tâm, nơi chiếc bát kia tọa lạc. Thế nhưng, mỗi bước đi của Thạch Hạo càng ngày càng trở nên nặng nề, áp lực tỏa ra là vô cùng kinh khủng, đè ép xuống. Tuy nhiên, dù cho áp lực như thế nào, Thạch Hạo vẫn không dừng lại. Cắn chặt răng, anh ấy cứ thế tiến về phía trước. Và rốt cuộc sau một hồi, Thạch Hạo cũng tới được trung tâm, nơi có chiếc bát vàng bên trong chứa đầy Chí Tôn dịch ở đó. Rất nhanh, Thạch Hạo liền đưa tay chạm vào cái chén kia. Thế nhưng vừa khi chạm vào, nhất thời một trận rung động liền diễn ra. Cảm nhận năng lượng tỏa ra, Thạch Hạo không chậm trễ liền cầm Chí Tôn dịch cho vào miệng của mình và hấp thu nó. Cũng đúng vào lúc này, trên trời cao, dị tượng lại phát sinh biến hóa. Nhất thời, diệt hồn châm, trấn hồn tháp, tăng hồn chuông lại đột nhiên từ từ hiện ra. Ở phía dưới, nhìn những thứ này xuất hiện mang theo lôi điện không ngừng đánh xuống, ánh mắt Thạch Hạo trở nên nghiêm trọng. Còn ba kiện pháp khí kia, sau khi hiện ra, mang theo khí thế kinh người cùng một màu vàng rực, nó liền hóa nhỏ lao xuống đánh về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, phù văn trên người Thạch Hạo sáng lên, nhất thời, sen vàng đại đạo đã liền bao phủ lấy cơ thể anh ấy. Đưa tay ra, Thạch Hạo liền dùng sen vàng đầu tiên đánh tan trấn hồn tháp, sau đó lại phá nát tăng hồn chuông, cuối cùng phá đi diệt hồn châm lao tới người. Cứ thế, dùng ra sức mạnh khủng bố, Thạch Hạo liền phá tan tất cả pháp khí của đám giáo chủ hoàn toàn tan biến, nơi đây trở lại vẻ vốn có của nó. Sau đó quay đầu lại, Thạch Hạo liền chụp lấy vài tên tôn giả đang muốn bỏ chạy, một lời chẳng nói cứ thế tìm lục soát ký ức của bọn họ. Nhất thời, Thạch Hạo liền phát hiện ra những pháp khí vừa rồi đến từ đám giáo chủ của Yêu Long Đạo Môn và Hỏa Vân tộc. Bởi vậy sau một khắc, ánh mắt của hắn sáng rực, sát khí ngập trời, bụp bụp vài tiếng, hắn đánh nổ mấy tên này, sau đó bay lên trời cao. Lấy tốc độ như tia chớp, Thạch Hạo liền lao về phía đám người của Yêu Long Đạo Môn và Hỏa Vân tộc lấy mạng bọn chúng. Cứ thế, một tràng cảnh đẫm máu diễn ra, Thạch Hạo lấy mạng không ít cường giả, cho dù là thiên thần cũng phải bỏ mạng. Ở bên ngoài, không ít người kinh ngạc, bọn họ không ngờ Thạch Hạo lại ra tay quyết đoán như thế, chỉ thoáng chốc đã dùng diệt hồn châm lấy mạng không ít người. Không lâu sau, một tiếng chuông vang lên, toàn bộ đạo tràng trở nên mơ hồ, mọi người biết truyền tống đã bắt đầu, Thạch Hạo theo đó cũng rời đi. Rất nhanh, Thạch Hạo thân hình đã xuất hiện ở trên một đống cỏ lớn, xung quanh anh ấy là rất nhiều người mạnh mẽ. Nhìn thấy Thạch Hạo, không ít người sợ hãi, bên cạnh đó lại không ít người thán phục và muốn kết bạn với anh ấy. Thế nhưng đang nói chuyện, nơi đây lại bất chợt xuất hiện một đóa hoa, bởi vậy ánh mắt mọi người cũng liền tập trung vào nó. Nhìn thấy đóa hoa này, Thạch Hạo cũng không hiểu gì, bất chợt phía sau, một tên thanh niên tuấn tú đã đi lên, sau đó nói cho anh ấy biết về búp hoa tiên đạo. Nghe vậy, Thạch Hạo nhíu mày, lần trước rời đi, Tề Đạo Lâm cũng không nói gì về vấn đề này, bởi thế mà anh ấy có chút bối rối. Tuy nhiên, đang trong lúc mọi người nói chuyện thì đóa hoa kia đột nhiên nở rộ. Từ xa, hư ảnh một con rồng đem theo khí tức kinh người đã lao đến. Sau đó, vỗ nhẹ hai cánh, con rồng kia liền đánh mạnh vào màn chắn bên ngoài đóa hoa kia, tạo ra một luồng dư chấn khủng bố. Khi va chạm kết thúc, con sinh vật to lớn kia gào to một tiếng, há miệng phun ra một dòng máu đen, sau đó không cam lòng rút lui rồi biến mất. Thấy vậy, Thạch Hạo kinh ngạc vô cùng. Tuy nhiên, không lâu sau, anh ấy cũng rời đi, sau đó tiến hành tranh đoạt với đám thiên tài kia. Đến đây thì hết tập 158 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.